Trong thế giới lập trình, việc gõ từ khóa new để tạo ra một đối tượng có lẽ là thao tác cơ bản và dễ dàng nhất. Nhưng sự dễ dàng đó lại chính là một cái bẫy. Khi hệ thống của bạn phình to ra hàng trăm nghìn dòng code, việc khởi tạo đối tượng bừa bãi, rải rác khắp mọi nơi sẽ biến toàn bộ kiến trúc phần mềm thành một mớ bòng bong không thể nâng cấp. Chào mừng các bạn đến với thế giới của Creational Design Patterns, nhóm mẫu thiết kế khởi tạo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau biến việc sinh ra các đối tượng trong bộ nhớ từ một thảm họa tiềm ẩn trở thành một môn nghệ thuật của sự kiểm soát tuyệt đối. Mọi sự sụp đổ của các hệ thống lớn thường bắt đầu từ một thói quen lập trình vô hại, khởi tạo trực tiếp. Hãy tưởng tượng khi một class A tự tay gọi lệnh new để sinh ra một class B, nó đã tự trói buộc sinh mệnh của mình vào định dạng cụ thể của class B đó. Trong kỹ thuật phần mềm, chúng ta gọi thảm họa này là tie coupling, sự phụ thuộc chặt chẽ. Nếu sau này hệ thống yêu cầu class B phải thay đổi cách khởi tạo, hoặc bạn muốn thay thế nó bằng một class khác, bạn sẽ phải lật tung mã nguồn của class A lên để sửa đổi. Và nếu hàng chục class khác cũng đang gọi new class B, mã nguồn của bạn chính thức vỡ vụn. Nhóm Creational Patterns ra đời để giải quyết bài toán cốt lõi này bằng một nguyên lý duy nhất: tách biệt hoàn toàn quá trình tạo ra một đối tượng ra khỏi quá trình sử dụng đối tượng đó. Mẫu thiết kế đầu tiên và cũng mang tính biểu tượng nhất chính là Singleton Pattern. Nếu bộ nhớ của hệ thống máy tính là một quốc gia, thì Singleton chính là một kẻ độc tài tối cao. Mục tiêu duy nhất của Singleton là đảm bảo rằng một class sẽ chỉ có duy nhất một instance, tức là một phiên bản, tồn tại trên toàn bộ không gian bộ nhớ của hệ thống. Đồng thời, nó cung cấp một điểm truy cập toàn cục để mọi thành phần khác có thể lấy được đối tượng này. Thay vì hào phóng cấp phát vùng nhớ mới, mỗi khi có người gọi lệnh khởi tạo, Singleton đóng cửa hàm constructor. Bất cứ class nào yêu cầu đối tượng này, chúng đều sẽ được hệ thống điều hướng trỏ về đúng một ô nhớ ban đầu. Nhờ sự độc tài này, hệ thống tiết kiệm được một lượng tài nguyên khổng lồ. Đặc biệt là khi bạn phải quản lý những đối tượng cực kỳ nặng nề và dùng chung cho toàn dự án như cổng kết nối cơ sở dữ liệu hay hệ thống ghi log. Sự độc tài của Singleton tưởng chừng như hoàn hảo cho đến khi hệ thống của bạn bước vào môi trường đa luồng, multithreading. Hãy tưởng tượng hai luồng xử lý độc lập giống như hai cỗ máy tốc độ cao, cùng lao đến yêu cầu khởi tạo đối tượng tại một tích tắc duy nhất. Vì hệ thống kiểm tra và thấy đối tượng chưa từng tồn tại, cả hai luồng đều nhận được tín hiệu cho phép. Kết quả là một vụ va chạm hệ thống, hai kẻ độc tài được sinh ra cùng một lúc, nguyên tắc cốt lõi bị phá vỡ hoàn toàn. Trong kỹ thuật phần mềm, chúng ta gọi thảm họa này là race condition, lỗi tranh chấp tài nguyên. Đây là một trong những rủi ro tồi tệ nhất, vì nó xảy ra ngẫu nhiên, âm thầm làm sai lệch dữ liệu và cực kỳ khó để truy vết trong môi trường thực tế. Để thiết lập lại trật tự, chúng ta phải trang bị cho Singleton một cơ chế phòng ngự từ hệ điều hành, Threadsafe với double check locking, hay còn gọi là khóa kiểm tra kép. Cách hoạt động của nó cực kỳ kỷ luật. Khi luồng thứ nhất tiến vào vùng tới hạn, nó ngay lập tức kích hoạt một ổ khóa độc quyền, luồng thứ hai lao tới, nhưng đụng phải rào chắn này, buộc phải chuyển sang trạng thái chờ. Chỉ khi luồng thứ nhất khởi tạo thành công đối tượng duy nhất, ổ khóa mới được mở ra. Lúc này luồng thứ hai được phép đi tiếp, nhưng thông qua vòng kiểm tra thứ hai, nó nhận ra đối tượng đã tồn tại. Không có sự trùng lập nào xảy ra, lỗ hổng đa luồng được vá lại, đảm bảo hệ thống vận hành trơn tru và an toàn tuyệt đối. Rời khỏi vùng không gian bộ nhớ, chúng ta cùng tiến vào tầng tư duy quy mô hơn, mẫu thiết kế Factory Method. Trong thiết kế phần mềm, việc một lớp cha phải tự mình gánh vác toàn bộ logic để tạo ra các đối tượng phức tạp là một kiến trúc tồi, vi phạm nghiêm trọng nguyên lý Open Closet. Nếu mỗi lần có thêm một sản phẩm mới, bạn lại phải mở mã nguồn cốt lõi ra để sửa đổi lệnh if-else, hệ thống của bạn sớm muộn cũng sẽ sụp đổ. Factory Methods giải quyết triệt để nút thắt này bằng sự chuyển giao quyền lực. Lớp cha giờ đây chỉ đóng vai trò định nghĩa một bản thiết kế sản xuất chung. Toàn bộ trọng trách tạo ra đối tượng gì, hình thù ra sao được giao phó hoàn toàn cho các lớp con. Nhờ cơ chế ủy quyền này, bạn có thể liên tục mở rộng hệ thống bằng các dòng sản phẩm mới mà không bao giờ sợ làm đứt gãy những đoạn code đang chạy ổn định. Hãy nhìn sâu vào bề chìm của tảng băng. Khi bạn viết dòng lệnh Factory Create Transport, một phép màu của sự trừu tượng đã diễn ra. Hệ thống cốt lõi hoàn toàn không cần biết phương tiện được tạo ra là một chiếc xe tải chạy trên đường bộ hay một con tàu chở hàng khổng lồ rẽ sóng ngoài đại dương. Nó cũng không cần bận tâm đến việc động cơ được lắp ráp ra sao, lốp xe được bơm như thế nào. Tất cả chi tiết phức tạp đó đã được đóng gói và giấu kín bên trong các nhà máy con. Nhờ lớp mặt nạ này, mã nguồn của bạn trở nên miễn nhiễm với sự thay đổi. Hôm nay bạn vận chuyển bằng xe tải, ngày mai bạn có thể thêm máy bay phi thuyền mà không một dòng code cũ nào bị phá vỡ. Nhưng nhu cầu của phần mềm không dừng lại ở đó. Nếu Factory Method chỉ là một xưởng sản xuất đơn lẻ, thì Abstract Factory chính là một tập đoàn công nghiệp đa quốc gia.
Khái niệm cốt lõi ở đây là họ các đối tượng đồng bộ. Giả sử bạn đang xây dựng một ứng dụng thiết kế nội thất, bạn có phong cách hiện đại và phong cách tân cổ điển. Một chiếc ghế hiện đại tuyệt đối không được phép đặt cạnh một chiếc bàn tân cổ điển. Sự sai lệch này trong phần mềm tương đương với một lỗi hệ thống nghiêm trọng. Abstract Factory ra đời để định hình lại luật chơi này. Nó là nhà máy của các nhà máy, tạo ra những dây chuyền sản xuất khép kín. Khi bạn chọn nhánh hiện đại, toàn bộ bàn, ghế, sofa sinh ra đều được cam kết chuẩn hóa và tương thích 100% với nhau. Không thể có sự nhầm lẫn. Sức mạnh của Factory là sự tức thời sinh ra đối tượng chỉ trong một nhịp. Nhưng trong thế giới thực, không phải đối tượng nào cũng có thể tạo ra bằng một cái búng tay. Làm sao để bạn khởi tạo một căn nhà? Nếu bạn nhồi nhét móng nhà, tường mái nhà, hồ bơi và hàng tá thông số khác vào chung một hàm constructor duy nhất, bạn sẽ tạo ra một thảm họa mang tên siêu hàm tạo, gọi là telescoping constructor. Đoạn code của bạn sẽ trở thành một chuỗi tham số dài ngoằng, không thể đọc hiểu và cực kỳ dễ chuyển sai vị trí. Builder Pattern sẽ bỏ tư duy đó. Nó biến bạn thành một vị kiến trúc sư. Thay vì đòi hỏi mọi thứ ngay lập tức, Builder cho phép bạn từ từ vẽ lên bản thiết kế, đắp từng viên gạch, xây từng bức tường, lắp ráp từng mảnh ghép một cách rõ ràng, minh bạch. Và chỉ khi nào bạn thực sự sẵn sàng, phương thức build mới được gọi để hoàn thiện tác phẩm. Nhưng nếu mỗi lần xây nhà, bạn lại phải tự tay viết lại chuỗi lệnh gọi tường, gọi mái, gọi hồ bơi, thì hệ thống của bạn lại rơi vào một cái bẫy khác của sự lặp lại. Đây là lúc lớp Director, kỹ sư trưởng xuất hiện để hoàn thiện bức tranh. Director hoàn toàn không biết cách trộn xi măng hay lợp mái. Thứ duy nhất nó nắm giữ là công thức. Khi bạn truyền một builder vào cho Director và yêu cầu một căn biệt thự, nó sẽ tự động kích hoạt chuỗi lệnh xây dựng phức tạp theo đúng thứ tự chuẩn xác nhất. Yêu cầu một căn nhà gỗ, nó điều phối một chuỗi lệnh khác. Bằng cách tách biệt người thực thi và kẻ điều phối, bạn đã biến một quy trình rườm rà thành một cỗ máy tự động hóa, có thể tái sử dụng công thức ở bất kỳ đâu. Đến đây, một câu hỏi kinh điển được đặt ra cùng giải quyết bài toán khởi tạo. Vậy Builder thực sự khác Factory ở điểm nào? Hãy nhìn vào sàn đấu của thời gian và số bước. Bản chất của Factory là sự bùng nổ tức thời. Bạn đưa ra một yêu cầu và hệ thống trả về cho bạn một thành phẩm hoàn thiện chỉ trong một nhịp duy nhất. Nó sinh ra để phục vụ cho việc sản xuất hàng loạt các đối tượng tiêu chuẩn. Ngược lại, Builder là nghệ thuật của sự trì hoãn, nó chia nhỏ quá trình khởi tạo, cho phép hệ thống can thiệp vào từng giai đoạn, thay đổi cấu hình, đắp thêm chi tiết qua nhiều bước khác nhau. Và nó chỉ giao nộp kết quả ở khoảnh khắc cuối cùng khi bạn gọi lệnh build. Tóm lại, Factory là nhà máy đúc khuôn, còn Builder là xưởng chế tác thủ công. Mẫu thiết kế cuối cùng trong nhóm khởi tạo mang một triết lý hoàn toàn đi ngược lại với từ khóa new. Prototype pattern cũng có thể gọi là mẫu nhân bản vô tính. Hãy mường tượng khái niệm này giống như quá trình nguyên phân của tế bào sinh học. Trong thực tế, có những đối tượng mà việc khởi tạo nó từ con số không đòi hỏi một cái giá quá đắt. Hệ thống phải truy vấn cơ sở dữ liệu nặng nề, đọc hàng ngàn dòng file từ ổ cứng hoặc ngốn hàng giây tính toán trên CPU, thay vì lặp lại quá trình tốn kém đó mỗi khi cần một đối tượng mới. Prototype cho phép bạn lấy chính đối tượng đang có sẵn làm nguyên mẫu. Chỉ bằng một lệnh clone, hệ thống sẽ sao chép cấu trúc của đối tượng đó trực tiếp bên trong bộ nhớ RAM, tạo ra một thực thể mới độc lập nhưng mang dữ liệu giống hệt bản gốc. Không cần khởi tạo lại, không chạm vào băng thông, tốc độ nhân bản gần như là tức thời. Nhưng hãy cẩn thận, Prototype Pattern cất giấu một cái bẫy chí mạng mang tên Shallow Copy, sao chép nồng. Khi bạn thực hiện Shallow Copy, hệ thống đúng là đã tạo ra một lớp vỏ đối tượng mới, nhưng toàn bộ các dữ liệu nội bộ phức tạp bên trong lại không được nhân bản. Thay vào đó, cả bản gốc và bản sao đều âm thầm trò con trỏ bộ nhớ về cùng một dữ liệu dùng chung. Hậu quả là gì? Khi bản gốc tiến hành sửa đổi dữ liệu, bản sao cũng ngay lập tức bị đột biến theo một cách không thể kiểm soát. Trong môi trường thực tế, đây là khởi nguồn của những lỗi rò rỉ và sai lệch dữ liệu cực kỳ khó phát hiện. Giải pháp duy nhất và triệt để nhất là Deep Copy, sao chép sâu. Deep Copy đi sâu vào từng ngóc ngách của đối tượng, cắt đứt mọi sợi dây liên kết cũ và nhân bản toàn bộ dữ liệu nội bộ sang một vùng nhớ hoàn toàn mới. Chỉ khi đó, bản sao của bạn mới thực sự độc lập và an toàn tuyệt đối. Nhìn lại bức tranh tổng thể, Creational Patterns cung cấp cho bạn 5 vũ khí tối thượng để làm chủ không gian bộ nhớ. Chúng ta có Singleton cho sự độc quyền tuyệt đối, Factory Method để ủy quyền sản xuất linh hoạt, Abstract Factory để thiết lập tính đồng bộ nghiêm ngặt, Builder để từ tốn lắp ráp những cấu trúc khổng lồ, và Prototype để nhân bản tức thời mọi trạng thái. Nắm vững 5 mẫu thiết kế này, bạn không chỉ viết ra những đoạn code chạy được, mà bạn đang kiến tạo nên những hệ thống có khả năng sống sót và mở rộng qua hàng thập kỷ. Thiết kế phần mềm không phải là việc học thuộc lòng các dòng lệnh, mà là sự thấu hiểu sâu sắc về tư duy kiến trúc.
Nếu bạn muốn tiếp tục mổ xẻ những công nghệ cốt lõi nhất, hãy nhấn đăng ký kênh Học Giải Thuật cùng HPN và rung chuông thông báo. Tôi là HPN. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kiến trúc phần mềm tiếp theo nha.